Chị gái của bệnh nhân số 17 lên tiếng khi nhiễm Covid-19. Nga Nguyễn chính là chị gái của bệnh nhân số 17, Nguyễn Hồng Nhung. Cô này kể rằng cô cảm thấy rất hoang mang khi nhận được kết quả dương tính với virus corona. Ngày 12 tháng 3 thì tờ New York Times công bố bài phỏng vấn Nga Nguyễn sinh năm 1992, được xem là bệnh nhân số 0 của giới thời trang. Cô này là người đầu tiên trong ngành công nghiệp thời trang được công bố dương tính với virus corona. Và điều đặc biệt, em gái của Nga Nguyễn chính là bệnh nhân số 17 tại Việt Nam, người được báo chí Anh gọi là ca siêu lây nhiễm. Và hai chị em cô nhiễm virus corona sau khi tới Italia tham dự một số show diễn thời trang tại đây. Nga Nguyễn bắt đầu có dấu hiệu ho sau khi trở lại London. Cô này đi khám và được xác nhận dương tính với virus corona. Và ngay sau đó thì cô gái người Việt Nam đã được đưa tới điều trị tại một bệnh viện ở châu Âu. Mọi người nói rằng tôi đã biết trước việc bị bệnh. Vợ cố ý bay về nhà ở London, Anh. Và chẳng điều nào trong đây đúng sự thật cả. Họ nói tôi nhiễm bệnh vì ăn mặc hở hang khi chụp ảnh. Đó là nguyên nhân virus xâm nhập vào cơ thể tôi. Họ nói đây là lúc những kẻ tham lam trong giới thời trang dừng lại để suy nghĩ về mọi chuyện. Nga Nguyễn trả lời tờ New York Times. Nga Nguyễn cho biết bản thân đã làm việc với Gucci trong thời gian dài, nhưng đây là lần đầu tiên hãng mời cô tham dự show trình diễn ở tuần lễ thời trang. Vì quá hào hứng và háo hức, cô gái 28 tuổi đã rủ em gái ruột cùng tham dự. Hai người di chuyển đến Milan vào ngày 18 tháng 2 để dự show diễn và lập tức trở lại London ngay sau đó. Chị em Nga Nguyễn chỉ lưu lại London chưa đầy 48 tiếng đồng hồ. Cô gái người Việt khẳng định với phóng viên New York Times rằng không có ai nói gì về nCoV ở thời điểm đó. Và phải đến ngày 20 tháng 2 thì chính quyền Italia mới ghi nhận bệnh nhân dương tính với virus corona đầu tiên tại vùng Lombardy. Nga và em gái tiếp tục tới Pháp để dự show diễn thời trang của Saint Laurent vào ngày 25 tháng 2. Lúc này thì Italia đã ghi nhận rất nhiều ca bệnh, nhưng chính quyền ở Italia vẫn chưa ra lệnh phong tỏa thành phố. Chị em tôi vẫn thấy rất khỏe mạnh, bình thường trong những ngày ở đó. Tôi thậm chí vẫn đi làm và đi tập gym. Cô trả lời phỏng vấn của báo Mỹ. Nga Nguyễn cho biết em gái ở cùng mình thêm vài ngày rồi mới trở về Việt Nam. Và Nga Nguyễn nghi ngờ bản thân nhiễm bệnh vào ngày 2 tháng 3. Cô bắt đầu khởi phát dấu hiệu ho và sốt trên đường đi công tác. Ban đầu tôi thật sự rất hoang mang, chị gái Nguyễn Hồng Nhung chia sẻ. Cô này nói rằng mọi người nghĩ xem mọi chuyện đã xảy ra bằng cách nào và khi nào. Nga Nguyễn bắt đầu cách ly khi sốt tới 39 độ, rồi lại hạ sốt và ho rất nhiều. Cô được xác nhận dương tính với virus corona cũng trong ngày 2 tháng 3. Hai nhãn hàng cao cấp kể trên đều trả lời với New York Times rằng không có bất kỳ nhân viên nào của họ xuất hiện dấu hiệu bị bệnh. Và các hãng sẽ thông báo tới những người đã ngồi gần với chị em Nga Nguyễn về tình hình sức khỏe của cô, nhằm giúp họ chủ động đi xét nghiệm, cũng như là có biện pháp phòng chống dịch bệnh một cách kịp thời. Về phía Nga Nguyễn thì cô cho biết bản thân sẽ trải qua một lần xét nghiệm nữa vào ngày 16 tháng 3. Chị gái bệnh nhân số 17 hy vọng sẽ nhận được kết quả âm tính. Và trả lòng với tờ New York Times, Nga Nguyễn cho biết hiện nay cô bị đồng nghiệp trong giới thời trang gọi là infector, tức là người lây nhiễm bệnh, thay vì influencer, tức là người có sức ảnh hưởng. Việc này khiến cô gái người Việt khá là buồn. Tôi hoàn toàn có thể hiểu tại sao mọi người lại có thái độ cực đoan đến như vậy, nhất là khi thế giới vừa trải qua thời gian hỗn loạn vì đại dịch. Nhưng rõ ràng là chúng tôi bị xét nét quá nhiều, hầu như chỉ vì những giả định và những tưởng tượng của mọi người về hậu quả của căn bệnh, Nga Nguyễn chia sẻ. Nga Nguyễn sinh năm 1992, là người có tầm ảnh hưởng trong ngành thời trang thế giới. Cô tốt nghiệp ngành khoa học chính trị Đại học King, London ở Anh và làm việc tại tập đoàn MVH, một ông lớn nắm giữ hầu như tất cả các thương hiệu thời trang xa xỉ trên thế giới. Cô cũng là người Việt duy nhất từng tham dự Miss Gala, nơi được coi là Oscar của thế giới thời trang. Nga Nguyễn đã từng gặp gỡ và làm việc, chụp ảnh cùng rất nhiều tên tuổi hàng đầu thế giới như là Naomi Campbell, Anna De Russo, Jonathan Newhouse, hay là Song Hye Kyo, hay là Phạm Băng Băng. Và sau khi được công bố là bệnh nhân nhiễm Covid thứ 19, thì Nga Nguyễn cũng đã xóa tài khoản cá nhân trên mạng xã hội vì nhận được quá nhiều tin nhắn đe dọa
của cô cũng như là đối với gia đình. Sau khi hồi phục và dần trở lại với cuộc sống thường nhật, tôi sẽ tiếp tục sử dụng lại mạng xã hội, cô này cho biết. Hồ sơ khủng về Nga Nguyễn, chị gái bệnh nhân số 17. Nga Nguyễn bị gọi là infector, tức là người lây nhiễm bệnh, thay vì influencer, tức là người có sức ảnh hưởng, sau khi được xác nhận dương tính với virus corona. Tờ New York Times vừa đăng tải bài viết có tiêu đề Bệnh nhân số 0 của giới thời trang lên tiếng. Nhân vật được đề cập đến là Fashion Nguyễn Hồng Nga. Nữ doanh nhân gốc Việt được xác nhận dương tính với virus corona sau khi tham dự Milan Fashion Week. Và trên trang mạng xã hội, cư dân mạng gọi cô là infector, người lây nhiễm bệnh, thay vì influencer, người có sức ảnh hưởng, khiến cô rất buồn. Tôi hoàn toàn có thể hiểu tại sao mọi người lại có thái độ cực đoan đến như vậy, nhất là khi thế giới đã trải qua một giai đoạn hỗn loạn vì đại dịch. Nữ chiến X chia sẻ trên một cuộc phỏng vấn qua điện thoại. Học cực giỏi và gia đình có điều kiện. Nga Nguyễn, tên thật là Nguyễn Hồng Nga, sinh năm 1992, là gương mặt thân quen với các tín đồ yêu thời trang. Cô đã chứng tỏ tầm ảnh hưởng không phải dạng vừa ở làng mốt quốc tế. Và theo thông tin thì Nga Nguyễn đã từng học trường quốc tế BIS, thành phố Hồ Chí Minh, tốt nghiệp trường King College London. Năm 2017, cô này đã hoàn thành chương trình Master chuyên ngành Luxury Management và làm việc tại Louis Vuitton Moss Hennessy, viết tắt là LVMH, tập đoàn xa xỉ bậc nhất, thâu tóm gần hết những thương hiệu thời trang lớn trên thế giới là Louis Vuitton, Dior hay là Givenchy. Và công việc chính của Hồng Nga là marketing, thiên về tổ chức các hoạt động show, thiết kế khâu trưng bày sản phẩm cửa hàng. Vị trí này đòi hỏi 9X phải có tư duy thẩm mỹ và có gu thời trang rất tốt, dẫn đầu các xu hướng trending. Công việc của tôi cần một chút sáng tạo, nhưng cũng giống như là làm việc văn phòng. Việc gì thì tôi cũng phải cố gắng tham gia để học hỏi được nhiều hơn từ những người có kinh nghiệm và để những ý kiến của mình được lắng nghe và áp dụng một cách triệt để, cô này tâm sự. Và trong cuộc phỏng vấn cách đây hơn 2 năm, Nga Nguyễn chia sẻ việc chọn London lập nghiệp vì đây là thành phố đa chủng tộc, tư duy cởi mở và luôn tồn tại những điều độc đáo và rất mới mẻ. Nga Nguyễn có mối quan hệ khá thân với Tiên Nguyễn, chính là con gái cưng của doanh nhân Jonathan Hạnh Nguyễn. Hai cô gái này cùng xuất hiện trong các bữa tiệc xa hoa ở phương trời Tây, cũng như là tương tác tích cực với nhau trên mạng xã hội. Có một số nguồn tin tiết lộ rằng Nga Nguyễn là một con của doanh nhân giàu có khét tiếng bậc nhất ở Hải Phòng, song cô này chưa bao giờ khẳng định chuyện này. Fashionista Việt duy nhất trên thảm đỏ của Met Gala. Tháng 5 năm 2018, Nga Nguyễn bất ngờ xuất hiện tại Met Gala ở Metropolitan Museum of Art thuộc Goodson Institute, New York, Mỹ. Hình ảnh của cô tung váy tạo dáng tự tin trên thảm đỏ tại đại tiệc thời trang lớn nhất hành tinh, khiến giới hâm mộ Việt Nam không ngừng bàn tán. Và với chủ đề thời trang và những tưởng tượng của Công giáo, ai nữ 9X duyệt bộ váy có họa tiết thánh giá, được đính kết rất nhiều hạt pha lê nhập khẩu từ Séc. Nga Nguyễn tiết lộ rằng ý tưởng thiết kế của Lý Quý Khánh do 30 người thợ thủ công thực hiện trong 1 tháng rưỡi. Tuy vậy thì bộ ảnh này cũng gây rất tranh cãi từ cộng đồng mạng, với nhiều ý kiến khen chê trái chiều nhau. Và để có thể xuất hiện trên thảm đỏ danh giá này, tín đồ phải là siêu sao và có sức ảnh hưởng lớn trong thế giới và có quan hệ thân thiết với bà đầm thép Anna Wintour, tổng biên tập của tạp chí Vogue, hoặc là phải đổi 700 triệu đồng để lấy vé mời tới Met Gala. Dù tiêu tốn nhiều tiền, nhưng chưa chắc các tín đồ đó đã được báo chí thế giới quan tâm. Hồng Nga thì lại khác, cô đã được rất nhiều tờ báo lớn như là AFP, Nine News hay là kho ảnh của Getty nhớ mặt và gọi tên. Phủ ngập hàng hiệu và chụp ảnh với toàn các siêu sao cỡ bự. Sở hữu trang cá nhân hơn 70.000 người theo dõi đã bị tạm khóa, thì Nga Nguyễn tích cực đăng tải các hình ảnh, thông tin xoay quanh cuộc sống sang chảnh, xa hoa của mình. Và mỗi bài viết của ai nữ nhận được lượng tương tác rất khủng. Dĩ nhiên trang phục mà 9X diện chỉ toàn là hàng hiệu. Và cũng không có gì bất ngờ nếu Nga Nguyễn được nhìn thấy dạo phố với một chiếc túi Chanel mới cóng, hoặc là khoác lên người những thiết kế chưa được mở bán của Versace. Tất cả bởi vì cô có tiền và có sức ảnh hưởng, và luôn là người dẫn đầu xu hướng thời trang. Nga Nguyễn rất thân thiết với Chanel, Dior, Louis Vuitton và luôn ngồi ghế VIP ở các show diễn của các hãng. Và trên tài khoản cá nhân của mình thì cô này liên tục quay ảnh chụp với Phạm Băng Băng, Bella Hadid, Song Hye Kyo, hay là cô còn mời cả Olivia Cooper dùng bữa tối và giới thiệu Hoa hậu Hoàn vũ 2012 với Hồ Ngọc Hà và Lý Quý Khánh.
Việc gặp gỡ với các siêu sao người mẫu đình đám thế giới đối với Nga Nguyễn là điều hết sức dễ dàng. Và hơn thế nữa thì ai cũng phải choáng ngợp khi biết được giá trị những món đồ hiệu và một loạt các siêu xe cô sử dụng để di chuyển. Nga Nguyễn được xem như là một hình mẫu của cô gái hiện đại, giàu có, chăm chỉ, văn minh và rất tài năng. Ông Nga tâm sự rằng mỗi người đều có những khó khăn riêng của mình, chứ không thể hoàn hảo hết được. Những gì mạng xã hội thể hiện chỉ là một khía cạnh rất nhỏ, hoặc là chỉ 30-40% cuộc sống ấy mà thôi. Ở nước ngoài thì bạn không thể dựa vào mối quan hệ để có được công việc. Kể cả bạn là khách hàng đi chăng nữa, thì đi sâu của họ nhiều như thế nào thì đó cũng không phải là lợi thế để có thể làm việc tại đây.